Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Vương Dịch Hành thi triển vũ hồn chân thân, Hoắc Vũ Hạo đã dùng lực oanh kích ra Hạo Đông Trưởng. Ban đầu với thân phận là một phong hào đấu la kiêm hồn đạo sư cấp 9, Cuồng Ngưu đấu la vô cùng tự tin. Cộng thêm việc sở hữu huyết sắc thiên la, hồn đạo khí phòng ngự bị động cấp 8 nữa, cho nên Vương Dịch Hành không tin đám hồn thánh vắt mũi chưa sạch có thể làm gì được mình. Thế nhưng ngay khi bị công kích của Hoắc Vũ Hạo đánh trúng, tấm khiên phòng ngự kiên cố lập tức vỡ tan tành. Không chỉ vậy, sức mạnh tinh thần ẩn chứa trong Hạo Đông Trưởng ập vào tâm trí, khiến Vương Dịch Hành liền mất kiểm soát, chìm trong ảo ảnh về quá khứ. Nhân cơ hội đó, vận mệnh chi nhãn trên trán Hoắc Vũ Hạo bắn ra Hoàng Kim Long Thương, cắm sâu vào đầu con hỏa ngưu, không ngừng hút lấy hồn lực của Vương Dịch Hành. Cùng lúc đó, Sang Nam Nam đã dùng Yên Chi Nhuyễn cân mãng của mình quấn chặt lấy đối thủ. Từ trên trời, kiếm sĩ Quý Tuyệt Trần lao xuống với tốc độ cực nhanh, thẩm phán chi kiếm đâm thẳng vào vết thương do Hoàng Kim Long Thương tạo ra, sáng một đòn kết liễu cuối cùng. Đối mặt với liên hoàn kích, Vương Dịch Hành gào lên trong uất hận. Không, ta không cam tâm, sao ta có thể bỏ mạng trong tay một đám sâu kiến yếu ớt như vậy? Bằng ý chí cuối cùng, lão ta bộc phát một luồng năng lượng hủy diệt, đánh văng tất cả mọi người. Trước tình thế ấy, Hoắc Vũ Hạo đã lao lên che chắn cho Quý Tuyệt Trần, hứng chịu phần lớn sức mạnh phản vệ. Sau vài phút giãy giụa trên không, Cuồng Ngưu đấu la cuối cùng đã chút hơi thở cuối cùng và rơi xuống. Từ Tam Thạch nhanh chóng dùng Hoàng Kim Tuyển Vũ Thuẫn thu lấy thi thể của gã. Khi viện quân của Tinh La Đế quốc do Bạch Hổ công tước dẫn đầu tới nơi, chứng kiến tràng cảnh vừa rồi đã hoàn toàn sốc nặng. Họ không thể tin được một nhóm thiếu niên lại có thể hạ sát được đoàn trưởng Tà Quân hồn đạo sư Đoàn lừng lẫy. Lúc bấy giờ, Đời Hạo đích thân đến gần hỏi thăm, thế nhưng Hoắc Vũ Hạo lại tỏ thái độ vô cùng lạnh lùng xa cách. Thấy vậy, Sang Nam Nam phải vội giải thích rằng đó là di chứng của hồn kỹ mà hắn vừa sử dụng. Về chiến lợi phẩm, Hoắc Vũ Hạo rất khôn khéo, hắn ra lệnh cho Từ Tam Thạch lột sạch mọi trang bị trên người Vương Dịch Hành, sau đó mới giao lại thi thể. Để làm dịu lòng các cường giả của Tinh La, hắn hào phóng tặng cho họ một siêu hồn đạo khí dò xét tầm cao cực kỳ quý giá. Sau đó, ngay khi trở về doanh trại, sự phản vệ của Hạo Đông Trưởng ập đến. Hoắc Vũ Hạo quằn quại trong đau đớn, tâm trí tràn ngập hình ảnh của Đông Nhi, hắn gục ngã trên giường, khóc nghẹn và gọi tên người mình yêu trong vô thức. Đúng lúc này, Đường Vũ Đồng bước vào, cử chỉ có phần cứng nhắc và do dự, nàng tiến đến bên giường. Hoắc Vũ Hạo đang mê man bỗng chộp lấy tay Đường Vũ Đồng, kỳ lạ thay, sự tiếp xúc này khiến hắn dần bình tĩnh lại, cơn run rẩy ngừng hẳn, không lâu sau liền chìm vào giấc ngủ. Bên ngoài, Từ Tam Thạch vốn đang âm thầm canh gác, thấy cảnh này liền lặng lẽ rời đi. Đường Vũ Đồng không nỡ rút tay ra, nàng ở lại, dùng khăn lau mồ hôi cho hắn. Nhìn gương mặt yếu đuối của chàng trai được mệnh danh là thiên tài, nàng bất giác cảm thấy một cảm xúc phức tạp. Mãi đến khi Hoắc Vũ Hạo ngủ say và buông lỏng tay, nàng mới nhẹ nhàng rời đi. Sáng hôm sau, Hoắc Vũ Hạo tỉnh dậy và cảm thấy khỏe khoắn một cách lạ thường. Hắn tin rằng tối qua chính Đông Nhi đã đến bên hắn. Ngay khi đến gặp công tước Bạch Hổ, Hoắc Vũ Hạo đã được phong tước vị tử tước và được thưởng 10 triệu kim hồn tệ. Tuy nhiên đúng lúc này, tin tức khẩn cấp từ Bạch Hổ công tước đã phá tan bầu không khí yên bình. Tình báo đưa tin, thủ đô của Thiên Hồn Đế quốc đã thất thủ, đại quân của Nhật Nguyệt Đế quốc đang tràn vào như vũ bão, tình thế của toàn bộ đại lục đã đến bờ vực sụp đổ. Trong khi Bạch Hổ công tước và công chúa Cửu Cửu hoảng loạn, Hoắc Vũ Hạo lại là người bình tĩnh nhất. Hắn đưa ra hai phương án, một là rút toàn quân về Tinh La Thành, tập hợp lực lượng, cầu viện Sử Lai Khắc và các tông môn ẩn thế để phản công tổng lực khi đối phương đã phân tán lực lượng. Cách này tuy an toàn nhưng đồng nghĩa với việc Tinh La Đế quốc sẽ mất một nửa lãnh thổ và vô số dân thường sẽ gặp nguy hiểm. Phương án thứ hai là tấn công được ăn cả ngã về không, đột phá vào Minh Đấu Sơn mạch, phá vỡ phòng tuyến của địch, đặc biệt là vô hiệu hóa Tử Thần hồn đạo khí để tạo lợi thế cho Tinh La Đế quốc tấn công. Kế hoạch này lập tức bị toàn bộ đồng đội phản đối. Từ Tam Thạch tuyên bố nếu Hoắc Vũ Hạo đi, tất cả họ cũng sẽ đi. Tuy nhiên không ngờ rằng Hoắc Vũ Hạo lại đồng ý. Trước khi lên đường, Bạch Hổ công tước đã tặng cho Hoắc Vũ Hạo một chiếc vòng cổ răng nanh hổ của tổ tiên, hy vọng hắn sẽ bình an trở về. Hoắc Vũ Hạo nhận lấy, trong lòng dâng lên cảm xúc khó tả. Hắn thầm nghĩ, vì Đông Nhi, ta nhất định sẽ sống sót trở về. Đêm đó, Hoắc Vũ Hạo bắt đầu hành động. Hắn phát hiện kẻ địch đã nâng cấp hệ thống phòng thủ với một mạng lưới dày đặc các hồn đạo khí dò xét chấn động. Nhưng bằng vận mệnh chi nhãn và khả năng phán đoán siêu phàm, hắn đã vượt qua vòng vây một cách an toàn. Khi đến gặp mục tiêu, hắn chủ động phá vỡ vòng bảo hộ tinh thần của địch. Ngay lập tức, toàn bộ hỏa lực trên ngọn núi đều nhắm vào hắn. Trong cơn mưa đạn, Hoắc Vũ Hạo lần đầu tiên nhìn thấy Tử Thần hồn đạo khí có hình dạng một vũ khí hình mũi khoan màu đỏ sậm. Chỉ cần dùng tinh thần lực để dò xét nó, hắn đã cảm thấy một cơn đau xé tâm can. Giữa lúc nguy cấp, Đường Vũ Đồng bất ngờ xuất hiện, cứu hắn khỏi một đợt tấn công. Cô nàng cho hắn biết mình có thiên phú đặc biệt giúp bản thân bí mật đi theo hắn. Vậy là cả hai cùng nhau chiến đấu, nhưng rất nhanh liền bị một loại hồn đạo khí phòng ngự diện rộng đẩy lùi. Thời gian không còn nhiều, Hoắc Vũ Hạo lập tức ôm lấy Đường Vũ Đồng, vận chuyển nàng như một viên đạn pháo bay thẳng về phía đỉnh núi rồi hét lên: "Ở đó toàn lực phá hoại, không cần phải xen vào ta." Cứ thế, một mình hắn ở lại đối mặt với toàn bộ hỏa lực. Thế nhưng Tử Thần hồn đạo khí bất ngờ khai hỏa, mục tiêu của tia sáng đỏ sậm lại là Đường Vũ Đồng đang bay trên không. Đến đây thì cũng hết tập 123 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.